Đỗ Mỹ Linh, vợ Đoàn Văn Hậu giúp đỡ người dân vùng lũ. Đỗ Mỹ Linh cùng nhiều nàng WAGS đã tích cực quyên góp để giúp đỡ bà con vùng lũ sớm vượt qua khó khăn. Những ngày qua, cả nước đang hướng về các tỉnh thành phía Bắc, nơi người dân chịu ảnh hưởng nặng nề sau bão. Với tinh thần tương thân tương ái, nhiều sao Việt, Cao Hoa, Á Hậu, cầu thủ đã tự nguyện đóng góp hiện kim, nhu yếu phẩm. Dù ít hay nhiều, tất cả đều xuất phát từ mong muốn san sẻ, chung tay giúp đỡ người dân vượt qua khó khăn, sớm khôi phục cuộc sống. Đỗ Mỹ Linh. Trên trang cá nhân, Đỗ Mỹ Linh đăng tải hình ảnh chuyển khoản, góp phần nhỏ giúp đỡ người dân nơi vùng lũ. Vốn là người kín tiếng, hiếm hoi chia sẻ cuộc sống, vợ Chủ tịch Câu lạc bộ Hà Nội không hé lộ con số cụ thể đã đóng góp. Tuy nhiên, với nhiều năm hoạt động nghệ thuật và là dâu của bầu Hiền, dân tình dự đoán con số mà Đỗ Mỹ Linh chuyển khoản là không hề nhỏ. Vợ chồng Đoàn Văn Hậu. Tối ngày 11 tháng 9, Doãn Hải My, vợ cầu thủ Đoàn Văn Hậu chia sẻ màn hình chuyển khoản thành công đến nguồn quỹ của Ban Cứu trợ Trung ương, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Bà xã Đoàn Văn Hậu bày tỏ cầu mong bão lũ mau qua, bình an tới mọi nhà, mọi miền. Những ngày qua, trên trang cá nhân, Doãn Hải My chăm chỉ cập nhật thông tin cần thiết về tình hình lũ lụt, các địa điểm cần sự hỗ trợ. Chưa dừng lại, bà xã Đoàn Văn Hậu còn khuyến khích mọi người đóng góp vào tài khoản của các tổ chức từ thiện để san sẻ những khó khăn mà đồng bào vùng lũ đang phải trải qua. Hot girl Trần Bích Hạnh, bạn gái Vũ Văn Thanh. Cùng thời điểm với Doãn Hải My, hot girl Trần Bích Hạnh chuyển khoản số tiền lên đến hàng chục triệu đồng để kịp thời hỗ trợ người dân đang chịu ảnh hưởng sau bão Yazi. Người đẹp sinh 1993 viết, Trần Bích Hạnh ủng hộ khắc phục hậu quả bão Yazi, mong mọi người, mọi nhà bình an. Hành động đẹp của bạn gái Vũ Văn Thanh nhận được nhiều lời khen ngợi. Gia đình Quế Ngọc Hải, Dương Thủy Phương. Theo chia sẻ, trung vệ Quế Ngọc Hải và vợ là Dương Thủy Phương đã quyên góp 50 triệu đồng đến nguồn quỹ của Ban Cứu trợ Trung ương, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam. Không chỉ đóng góp, cầu thủ 31 tuổi còn kêu gọi sự chung tay từ mọi người. Một chút tấm lòng của gia đình gửi đến đồng bào miền Bắc nhằm khắc phục quả nặng nề do bão số 3 Yazi gây ra. Cầu mong bình an đến với người dân các tỉnh vùng núi phía Bắc. Mọi người cùng chung tay nhé. Trước đó, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF và đội tuyển Việt Nam đã ủng hộ tổng cộng 400 triệu đồng nhằm kịp thời hỗ trợ đồng bào vượt qua giai đoạn khó khăn. Số tiền trên sẽ được Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF chuyển đến các địa phương bị ảnh hưởng nặng nề của cơn bão thông qua Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.